Tôi đi công tác. Bên cạnh và chủ nhân bên dưới đều nói chuyện riêng về tôi. Bảo tôi và vợ tôi khi ân ái thì nhỏ tiếng một chút. Tôi lập tức về nhà trong đêm, đứng ngoài cửa, nghe thấy sự phấn khích của vợ. Nhưng khi tôi xông vào, ngoại trừ vợ và con chó của chúng tôi ra, thì không có ai cả. Cho đến khi một đạo sĩ đến nói với tôi, thứ đó sắp làm giống em gái và vợ anh rồi. 2 giờ trước, tôi vẫn đang đi công tác tạm thời cách nhau 100 km. WeChat của tôi đột nhiên có thêm vài người bạn trong nhóm chủ nhà gửi tin nhắn tới. Tôi cứ tưởng có chuyện gì đó xảy ra ở tiểu khu, vội vàng chấp nhận từng cái một. Dù sao vợ cũng không ở trong nhóm chủ hộ, tất cả mọi việc đều do tôi xử lý. Nhưng bạn bè khi chấp nhận, mấy người này đều liên tục khiếu nại với tôi. Tôi và vợ tôi ân ái với nhau, âm thanh phát ra to quá. Đây, làm sao có thể chứ? Tôi không có nhà. Vợ tôi làm sao ân ái được với tôi? Thật là nói năng vớ vẩn. Nhưng sau đó một trong số họ gửi một đoạn voice chat cho tôi. Tôi không bình tĩnh khi nghe thấy. Âm thanh đó quá là quen thuộc. Đúng là vợ tôi. Tôi vội vàng mở nhóm chủ sở hữu. Tôi thấy mọi người trong nhóm đều tắc tên tôi. Đại ca, thật sự là âm thanh quá lớn rồi. Chúng tôi phát âm không tốt, bạn cũng biết. Các cậu đã làm việc này cả tiếng đồng hồ rồi, cũng nên dừng lại thôi. Con tôi mới học trung học cơ sở. Tôi đến nhà các anh gõ cửa, 2 người đều không nghe thấy. Không đúng, đại ca, bạn đều rảnh thì hãy đọc tin nhắn riêng của tôi. Sao câu này lại nói? Trong nhóm thì yên tĩnh, nhưng tôi không bình tĩnh được. Tôi cần phải quay lại ngay lập tức. Vì vậy, tôi đã ở đó lúc 1 giờ sáng, xuất hiện trước cửa nhà tôi. 2 tiếng rồi. Tôi mất 2 tiếng để quay về. Tôi đã nghĩ, cho dù thật sự là vợ tôi cắm sừng tôi, có lẽ tôi về cũng muộn rồi. Nhưng tôi không thể ngờ tới là họ vậy mà vẫn đang tiếp tục. Đó là lý do vợ tôi cắm sừng tôi sao? Chỉ vì người đàn ông đó sức lực tốt. Tình cảm 5 năm của chúng tôi không bằng 3 tiếng ngắn ngủi này sao? Tay tôi run rẩy, kìm nén nỗi buồn và sự tức giận trong trái tim tôi. Mở cửa ra, bước về phía phát ra âm thanh. Ha ha, đó là phòng ngủ của tôi và vợ tôi. Họ, vậy mà, vẫn còn ở phòng ngủ chính. Ở đó còn treo ảnh cưới của tôi và vợ tôi. Thật là tàn nhẫn. Tôi không thể bình tĩnh được nữa. Một cước mạnh liền đá ra cửa phòng. Khi tôi xông vào đạp vào mắt tôi, đã thấy vợ hoảng sợ, cuốn chăn và la hét. Sau khi cô ấy nhìn thấy tôi, tức giận ném cho tôi một cái gối. Anh phát điên cái gì vậy? Tôi bị cô ấy mắng chửi như vậy, có chút sửng sốt. Cũng không hoàn toàn là bị cô ấy mắng, chủ yếu là trong căn phòng này không còn ai khác ngoài cô ấy. Không đúng, khi tôi vừa mở cửa, còn nghe thấy đàn ông nói chuyện cơ mà. Làm sao có thể không có kẻ thứ ba kia chứ? Chẳng lẽ đây cũng là nam nhân động tác nhanh như vậy sao? Nghĩ đến đây tôi thì không để ý đến vợ nữa, chỉ là mặt đen nhanh chóng kiểm tra tủ quần áo, dưới giường, thậm chí là cửa sổ. Không có gì. Vợ tôi thấy tôi kiểm tra như vậy, tôi lập tức phản ứng lại. Chưa đợi tôi chất vấn cô ấy đỏ mặt, tức giận cào vào tôi. Được, vậy mà anh lại nghi ngờ em. Cô còn nói, tôi nghe thấy hết rồi, cô đừng nói dối nữa. Tiếng các người phát ra lớn như vậy, mọi người trong tòa đều nghe thấy hết rồi. Đồ khốn nhà anh, nếu ngươi nghi ngờ tôi, vậy anh đã tìm được người chưa? Anh tìm đi. Giọng nói của vợ đã mang theo một chút khóc rồi. Thực ra tôi đã bắt đầu dao động rồi. Trước khi đối tượng ngoại tình không phải là người, nếu không không thể 1 giây trước vẫn còn đó. Giây tiếp theo đã biến mất rồi. Đồ khốn nhà anh, nào, tôi sẽ cho anh biết người ở đâu. Tôi ngạc nhiên nhìn vợ mình. Trong lòng đừng nhắc đến đau đớn như thế nào. Cô ấy thực sự đã cắm cho tôi cái sừng sao. Nhưng giây tiếp theo, mặt tôi đau. Bởi vì vợ tôi đã mở chăn ra. Em vậy mà. Sao? Không được à? Không được sao? Anh không có nhà? Hay là anh muốn tôi thật sự ngoại tình? Khi vợ nói vậy, mặt đỏ như trứng tôm được nấu chín vậy. Hơn nữa có thể là bởi vì vừa rồi bị tức giận khóc. Bây giờ khóe mắt vẫn còn nước mắt.
Cả người thật đáng thương, tôi nuốt nước miếng. Tôi sớm đã bỏ tên ngoại tình ra khỏi đầu rồi. Phải biết rằng, thân hình của vợ tôi thật sự là có những đường rất đẹp. Ngoài ra còn có một đôi chân dài, ai nhìn mà không thèm chứ. Bình thường rất hấp dẫn. Đừng đề cập đến nó như thế này. Tôi là chồng hợp pháp của cô ấy đương nhiên không giữ được. Sau khi trao đổi chuyên sâu với nhau xong, tôi ôm vợ. Nói với vợ sau này nhỏ giọng lại. Cả tòa nhà nghe thấy hết đó. Thật sự là để lại ảnh hưởng không tốt. Vợ tôi tức giận nhìn tôi một cái. Tức là tôi hiểu lầm cô ấy. Tôi dỗ dành một lúc rồi, cô ấy không chịu bỏ cuộc. Cho đến khi tôi nói mua cho cô ấy thứ cô ấy muốn, cô ấy mới trông bớt giận chút. Vậy anh mua cho em một con chó đi. Khi anh không có nhà thì nó có thể ở với em. Chứ để em một mình ở nhà chán chớt được. Nuôi chó. Người ta nói đàn ông không nuôi mèo, phụ nữ không nuôi chó. Tôi có chút do dự về việc nuôi chó. Nhưng bất đắc dĩ lần này phải bồi thường cho vợ. Tôi đã đồng ý. Nhưng nghĩ lại cảm thấy không đúng. Không phải cô ấy không thích chó sao? Ai à, em không thể đột nhiên thích được sao? Được. Hôm khác tôi sẽ đến cửa hàng thú cưng mua cho em một con. Đúng rồi, cái này em mua từ bao giờ vậy? Chưa thấy bao giờ. Một người bạn của em tặng đó, ai à. Đi đến cửa hàng thú cưng nào, bạn em mở một trại chó. Ngày mai chúng ta đi tới đó mua một con đi. Em sẽ gửi cho anh định vị. Chúng ta sẽ đến đó. Vợ tôi nắm tay tôi bắt đầu làm nũng. Tôi nhìn cô ấy thật dễ thương và quyến rũ. Lại thêm lần nữa. Tôi nhìn vợ tôi với vẻ mặt vui vẻ. Không khỏi có chút đau đầu. Vợ tôi gần đây có hơi quá năng lượng. Như này thì tôi làm sao mà đỡ nổi. Sáng hôm sau, vợ tôi kéo tôi đến trại chó chọn chó. Hôm qua tôi mệt cả nửa đêm, cả người đều mê man. Nhưng vợ tôi lại rất phấn khích. Tôi không thể không mua một con chó sao? Sao lại phấn khích như vậy? Lúc này tôi không để ý chút nào bất thường của vợ. Tôi chỉ nghĩ cô ấy là đổi tính. Trại chó cách nhà tôi không xa, chỉ 20 km. Chỉ là nơi này có chút hoang vu hẻo lánh. Sau khi đi cũng không thấy mấy con chó. Ông chủ mặc đồ đen. Toàn bộ nơi này và ông chủ, tất cả đều tỏa ra mùi chó không thể tả nổi. Theo bản năng, tôi không muốn mua chó ở đây. Nhưng vợ tôi dường như không ngửi thấy gì cả. Ngược lại, một khuôn mặt phấn khích. Cô ấy có vẻ thích nơi này. Phải mua chó ở đây. Cuối cùng tôi không thể chịu được dưới sự làm nũng của cô ấy. Vẫn là đồng ý ở đây mua chó để cô ấy chọn chó. Cô ấy vào trong khoảng 20 phút. Chỉ thấy sau đó dẫn theo một con chó to lớn màu đen ra ngoài. Con chó đó có cảm giác áp bức rất mạnh. Thân hình đặc biệt lớn. Tôi cảm thấy nếu đứng lên có thể đến 1 mét sau, cao bằng vợ tôi. Tôi nhìn vợ tôi qua gương chiếu hậu. Đặt đầu con chó lên ngực mình, mặt đầy cưng chiều. Nhìn thế nào cũng cảm thấy không thoải mái lắm. Không thể không nói, sau khi nuôi chó, sức lực của vợ tôi dường như cũng bị tiêu thụ rất nhiều. Buổi tối sau khi dắt chó đi dạo xong về nhà thì mệt muốn ngủ. Chưa bao giờ đòi hỏi tôi như trước nữa. Đôi khi tôi cười với cô ấy. Trông như này làm gì giống như người dắt chó chứ. Rõ ràng là chó dẫn người mà. Anh biết cái gì? Hắc thần chúng ta thể lực rất tốt. Không giống như anh không thể tập thể dục một lúc rồi mệt mỏi. Sao thế? Anh ghen à? Lời này của em làm tổn thương chồng đấy. Nói như kiểu em hiểu nhiều lắm nhỉ. Vợ tôi liếc mắt lên trên. Không nói chuyện, bỏ đi. Tôi cứ tưởng đây chỉ là hai chúng tôi cãi nhau mà thôi. Nhưng tôi không ngờ mọi thứ lại phức tạp hơn tôi tưởng. Hôm nay tôi vừa đến công ty đậu xe xong, liền đụng phải một tên đạo sĩ. Mùi gì vậy? Sao lại thối thế vậy? Tôi vừa định mở miệng nói xin lỗi, lão đạo sĩ kia liền cau mày chè mũi, một mặt ghét bỏ lùi lại. Lúc này tôi có chút không vui. Ý anh là sao? Tôi tức giận, mở miệng đã không khách khí rồi. Này, lão đạo sĩ, ông tránh đường ra. Làm sao tôi chặn được? Không đúng, không đúng. Nhà anh có phải nuôi chó không? Có phải ông còn muốn nói ấn đường của tôi bị đen đúng không? Sẽ gặp đại nạn không? Trên người tôi có mùi của chó, tất nhiên là nuôi chó rồi. Lão đạo này là vừa nhìn là một tên lừa đảo.
Bạn đừng nói, đúng là thật. Nhưng bây giờ tôi có việc gấp. Đây là thông tin liên lạc của tôi. Bạn giữ nó và liên hệ với tôi vào ngày mai. Nhớ nhé, chắc chắn đấy. Lão đạo kia là nhét một tờ giấy rồi bỏ đi. Tôi cảm thấy khó hiểu. Ngay khi tôi muốn vứt tờ giấy đó đi, em gái tôi đột nhiên gọi điện thoại cho tôi. Anh mau về đi. Chị dâu, chị ấy vậy mà giấu người ở nhà. Em gái tôi thì thầm bên kia điện thoại, nhưng nghe được là rất khẩn trương. Với sự xúc phạm lần trước, lần này tôi bình tĩnh hơn nhiều. Ai à, chị dâu của em không phải loại người như vậy đâu. Em đừng tưởng tượng nữa. Không có, anh, không có. Em nghe thấy tiếng đàn ông rồi. Chắc chắn không phải chị dâu ở nhà một mình. Cái gì? Một câu nói của em gái tôi hoàn toàn làm tôi ngơ ra. Não trống rỗng. Em gái tôi không thể nói dối tôi, có thật không? Anh ơi, em ở đây canh chừng, anh mau về đi. Em gái tôi nói xong rồi cúp điện thoại. Tôi nghĩ sợ có chuyện gì xảy ra. Vội vàng xin nghỉ phép lái xe về nhà. Đoạn đường ngắn từ hầm xe về tới nhà đoạn đường ngắn. Tôi đã gọi cho em gái tôi 7-8 lần. Em ấy không trả lời. Trái tim tôi càng ngày càng nặng. Sẽ không có chuyện gì xảy ra chứ. Nhưng khi tôi đến trước cửa nhà, nhưng lại thấy yên tĩnh khác thường. Mà hành lang, ở cầu thang cũng không thấy em gái tôi đâu. Yên lặng quá. Yên tĩnh đến nỗi tôi cảm thấy lạnh cả người. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, cuối cùng lựa chọn mở cửa. Sau đó tôi thấy một cảnh rất kỳ lạ. Vợ tôi và em gái không xảy ra chuyện gì cả. Cảnh mà tôi nghĩ của tôi cũng không có. Trong phòng khách, hai người họ ngồi trên tấm thảm, quan hệ hài hòa trong trò chuyện. Hơn nữa cũng không biết đang nói cái gì. Lúc nhìn thấy tôi còn cười ngượng ngùng. Tôi ngạc nhiên về điều đó. Không phải em gái nói là bắt hiếp sao? Sao bây giờ hai người nói chuyện cười cười? Nhưng điều khiến tôi cảm thấy khó chịu hơn là trong nhà có mùi ngọt ngào, làm tôi rất khó chịu. Tôi thấy hai người họ một con chó ngồi cùng nhau trên thảm phòng khách. Toàn bộ bức tranh dường như rất hài hòa. Cứ như thể họ chỉ ngồi với nhau và nói chuyện với con chó. Tôi buông bỏ hiểm nghi. Tôi nghĩ có lẽ tôi đã nghi quá nhiều. Vừa định lấy cớ gọi em gái tôi ra ngoài hỏi xem chuyện gì đã xảy ra, lại không hiểu sao liếc mắt nhìn Hắc Thần. Nó nằm trên đùi cả hai, bị hai người bọn họ dùng tay sờ bụng. Một khuôn mặt thích thú. Không biết tại sao, đây là hình ảnh chó rất bình thường, đột nhiên làm tôi hơi khó chịu. Hắc Thần lúc này cũng cảm nhận được ánh mắt của tôi. Nó nhúc nhích, nhưng không có dáng vẻ muốn đứng dậy, chỉ là liếc nhìn về phía tôi. Cái nhìn đó giống như ánh sáng lạnh đóng băng vậy. Tôi không biết tại sao, tôi cảm thấy tôi nhìn thấy ánh mắt của một con chó, khiêu khích và miệt thị. Là do tôi bị ảo giác sao? Tôi vội vàng lấy cớ nói về nhà lấy đồ và gọi em gái tôi ra ngoài, hỏi xem chuyện gì đang xảy ra. Không ngờ sau khi nghe xong em ấy lại nhăn mặt, ngại ngùng nói, ai à, là em nghe nhầm, đó là âm thanh của tivi. Vậy hai người vừa làm gì? Chơi với Hắc Thần. Anh ơi, con chó này rất vui. Gần đây em không có việc gì ở nhà anh mấy hôm được không? Kỳ lạ, em gái tôi nghiện công việc bận rộn. Sao có thể không có việc gì chứ? Tôi ngẩng đầu nhìn em gái, phát hiện khi em ấy nói câu này, rất kích động và kháng cự. Tim tôi đập thình thịch. Chuyện gì đã xảy ra? Tôi đã đồng ý với yêu cầu của em gái tôi, nhưng trong lòng thầm quyết định cài đặt một camera ẩn trong nhà. Ngay sau khi camera được cài đặt, tôi nói với vợ và em gái tôi phải đi công tác vài ngày. Nhưng tôi có một căn phòng gần nhà. Bật camera giám sát lên. Tôi lo lắng và sợ hãi. Tôi nín thở, nhìn hai người và một con chó trong màn hình đang ở trong phòng khách nhàn nhã xem tivi. Dường như không có gì bất thường. Ngay sau khi tôi thở phào nhẹ nhõm, khi muốn tắt camera giám sát, một cảnh tượng kỳ lạ đã xảy ra. Trong màn hình, em gái và vợ mặc quần áo mát mẻ đột nhiên đứng dậy, đóng rèm cửa trong nhà lại. Cái nhìn của hai người bọn họ cũng trở nên có chút phấn khích và mong đợi bất thường. Chuyện gì với họ vậy?
Giữa ban ngày sao lại kéo rèm cửa? Họ muốn làm gì? Khi máu tôi chảy ngược thì... Khi đó bộ não đầy sự bối rối, một cảnh kỳ lạ hơn xuất hiện. Đó là hắc thần, đó là con chó. Nó nở một nụ cười kỳ lạ trước camera. Tôi ngạc nhiên không nói lên lời, đổ mồ hôi lạnh, đầu trống rỗng, nhìn chằm chằm vào màn hình. Khi tôi không biết phải làm gì, màn hình đột nhiên bị gián đoạn. Tôi sửng sốt một lúc mới cuối cùng phản ứng được. Tôi phải quay lại ngay bây giờ. Ngay khi tôi chạy nhanh đến thang máy, một bóng người lóe lên trước mắt tôi. Xin lỗi, xin vui lòng cho tôi một chút, bây giờ tôi có việc gấp. Chờ đã. Tôi cũng có việc gấp tìm bạn. Tôi sốt ruột xua tay. Con người anh làm sao vậy? Hai chúng ta quen nhau sao? Nói xong tôi liền đi. Người đó kéo tôi lại. Mấy hôm trước chúng tôi gặp nhau ở Gaza. Tôi là đạo sĩ đó. Anh có còn nhớ không? Tôi sửng sốt phản ứng lại. Giọng nói của người trước mắt này có chút quen tai. Cho dù chúng ta đã gặp nhau, có chuyện gì đợi tôi xong việc về rồi nói. Gần đây trong nhà có xảy ra chuyện lạ không? Hắn vội vàng hỏi. Tôi sửng sốt nhìn vẻ mặt chân thành của anh ta. Tôi nghe vậy liền dừng lại. Phải, sao anh biết? Nếu tôi không nhầm, những điều kỳ lạ này chắc là bắt đầu từ khi nhà bạn nuôi một con chó. Hắn tiếp tục hỏi. Phải, có phải cậu biết gì đó không? Tôi vội hỏi. Sự việc khẩn cấp. Bạn nhanh chóng đưa tôi đến nhà bạn xem. Nghe anh ta nói vậy, tôi có chút do dự. Người này không rõ lai lịch, bây giờ lại muốn về nhà với tôi. Nếu hắn là kẻ lừa đảo thì sao? Hoặc có thể anh ta đang làm việc với người bán chó. Không phải tôi dẫn sói vào nhà sao? Hắn dường như nhìn ra sự nghi ngờ của tôi, vội vàng nói. Đừng ngần ngại nữa. Không, nhanh lên. Thứ đó sắp tiêu diệt em gái và vợ anh rồi. Cho dù tôi là kẻ nói dối, ba người các ngươi còn sợ đánh không lại một mình tôi sao? Được thôi. Chờ chúng tôi đến trước cửa nhà, nhưng lại thấy cửa mở. Trong nhà yên tĩnh. Một linh cảm không rõ ràng chợt hiện lên trong lòng. Tôi bước vào phòng khách. Không thấy dấu vết của vợ và em gái tôi. Tôi lại vội vàng chạy vào phòng ngủ xem. Chỉ thấy vợ và em gái tôi nằm trên giường, bất tỉnh. Đừng lo, họ chỉ bất tỉnh, lát nữa sẽ tỉnh. Khi tôi không biết phải làm gì, người đàn ông kia sau khi đi qua kiểm tra hai người bọn họ nói với tôi. Câu nói này làm cho trái tim đang treo của tôi lỏng lẻo. Nhưng bạn nhanh xem trước đi. Trong nhà có thiếu gì không? Hoặc xem trong thẻ ngân hàng có tổn thất gì không? Lời nhắc nhở này của anh ấy lại khiến trái tim tôi thắt chặt. Nhưng cũng không kịp nghĩ nhiều, nhanh chóng lấy điện thoại ra kiểm tra. Tôi giật mình khi nhìn thấy số dư của tài khoản thực sự thiếu hơn 5 vạn tệ. Trước hết anh đừng ngạc nhiên, nhanh chóng yêu cầu đóng băng thẻ ngân hàng lại, tránh tổn thất sắp tới. Chuyện đã đến nước này không cho phép tôi suy nghĩ nhiều nữa. Sau khi xử lý xong, tôi đặt điện thoại xuống, nhìn anh ta và hỏi, anh rốt cuộc là ai? Đến nhà tôi có mục đích gì? Chồng ơi, sao anh về rồi? Là vợ và em gái tôi đã tỉnh lại rồi. Anh ta là ai vậy? Các bạn đừng vội. Nghe tôi này, chuyện này nói ra cũng không phức tạp lắm. Đầu tiên, các bạn đã bao giờ nghe nói về một tổ chức tên là DocTC chưa? Đây là một tổ chức tội phạm bí mật. Họ thông qua nhiều phương tiện khác nhau, sau khi tiếp xúc với nạn nhân, sẽ tìm cách sắp xếp một con chó làm thú cưng vào nhà nạn nhân. Sau đó thông qua con chó này, đánh cắp quyền riêng tư hoặc tài sản của nạn nhân. Ăn cắp tài sản của nạn nhân thông qua một con chó. Nghĩa là sao? Chuỗi sau này của anh ấy khiến tôi bắt đầu hơi ngơ ngác. Chẳng lẽ tôi đang quay một bộ phim khoa học viễn tưởng bí ẩn sao? Để giải thích điều này cho các bạn, con phải cần vợ anh nói một chút. Làm thế nào mà cô ấy có thể nhận nuôi con chó đen đó? Không ngờ lúc này vợ lại bắt đầu vặn vẹo, không chịu nói. Tôi thấy hơi vội. Em nói đi, vợ. Và tại sao tiền trong thẻ của chúng tôi lại ít đi rồi? Cô ấy nghe tôi nói như vậy rất ngạc nhiên. Một hôm tôi ở nhà một mình chán lắm, xem phim đó. Đột nhiên xuất hiện một quảng cáo. Đã vào một nhóm học tập và giao tiếp. Trong nhóm có một người chia sẻ một trò chơi đánh bài rất thú vị. Em đã chơi 2 ván,
Hóa ra có thể đổi tiền trò chơi thành tiền mặt. Tôi vừa nghe đã tức giận rồi. Cái gì em lại đánh bạc? Đó đều là những thứ thao túng con người. Tiền trong thẻ cũng là do em chơi thua phải không? Không, em không ngốc như vậy. Sau đó em phát hiện ra rằng phải nạp tiền vào bên trong mới chơi được. Em đã biết là lừa đảo rồi. Vì vậy, tôi đã xóa trò chơi đó. Vậy làm thế nào cô lại có thể nhận nuôi con chó đó? Tôi đã ở trong trò chơi bài đó. Tôi đã quen một lão đại ca khá tốt. Anh ấy là một nhân vật bí ẩn rất giỏi. Tôi muốn học một chút về đầu tư từ anh ấy. Có phải anh ấy nói có một dự án tốt không? Muốn bạn làm theo. Vậy em đã cầm tiền đi đầu tư chung với anh ta rồi hả? Tôi tức giận không đánh được. Trên trời đâu có chuyện làm rơi một miếng bánh ngon như vậy. Không, em không có. Lão đại ca đó nói rằng dự án của anh ta rủi ro quá cao. Kiên quyết không cho tôi chơi. Và bảo tôi phải cảnh giác. Đừng tin những dự án tốt trên mạng. Không phải, vậy rốt cuộc em bị lừa tiền như thế nào? Em cũng không biết. Em chưa bao giờ chuyển tiền cho ai cả. Cho nên, làm thế nào cô nhận nuôi con chó đó? Là lão đại ca nói nuôi chó đen để chiêu tài. Mà tôi lại muốn quan hệ của chúng tôi tốt hơn. Đó là lý do tại sao tôi đến nơi anh ấy giới thiệu để mua con chó. Chuyện đến đây, tôi cũng không biết gì cả. Nhìn thấy người đàn ông đó dường như biết điều gì đó. Tôi thúc giục anh ấy. Lão huynh, anh đừng làm hồi hộp nữa. Cái quái gì thế này? Hắn hắng giọng. Con chó đó có thể là chìa khóa. Cô có để ý phát hiện có gì lạ về con chó đó? Vợ nghĩ. Lắc đầu, không có. Nhưng khẩu phần ăn của nó rất ít. Sức lực lại mạnh mẽ hơn nhiều so với chó bình thường. Cũng không ngủ nhiều. Ngoài ra còn rất ghét tắm. Không thích uống nước. Đây có phải là những nơi kỳ lạ không? Không phải những thứ này rốt cuộc có liên quan gì sao? Chẳng lẽ anh muốn nói đó là con chó đen lấy điện thoại của vợ tôi, rồi đã nhập mật khẩu để chuyển tiền cho tổ chức nào? Làm sao có thể? Làm sao động vật có thể thành tinh? Theo điều tra hiện nay, chúng tôi suy luận tổ chức đốc tích của chó rất có thể là đã cấy chip virus trong người con chó. Sau đó bằng cách liên tục tấn công mạng lưới gia đình của nạn nhân, từ từ đánh cắp mật khẩu, giám sát nạn nhân và lén chuyển tài sản của nạn nhân. Bởi vì phương thức trộm cắp này rất bí mật, nhiều nạn nhân không thể phát hiện ra trong một thời gian dài. Nghe vậy tôi không khỏi hít một hơi khí lạnh. Tội phạm hiện tại dùng công nghệ cao như vậy. Nhưng suy nghĩ tôi lại nghĩ khác, không nhịn được đánh giá người đàn ông kia một cái. Không đúng, làm sao một đạo sĩ lại hiểu được những điều này? Đạo sĩ chỉ là sở thích cá si bơ lê của tôi thôi. Tên tôi là Dư Đại Dư, là nhân viên an ninh kỹ thuật. Lúc anh gọi trong ngân hàng, tôi đã báo cảnh sát rồi. Chẳng bao lâu nữa bạn sẽ có thể xác minh danh tính của tôi. Tổ chức đốc tích đó, bộ phận liên quan của chúng tôi đã theo dõi rất lâu rồi. Chỗ của anh ở đây là hoạt động gần đây của chúng một trong những địa chỉ IP. May mà anh phát hiện sớm, cũng tính là kịp thời tránh tổn hại rồi. Nói về điều đó, anh ấy nhìn em gái tôi. Em gái cậu bị sao thế? Cô ấy có bị tổn thất gì không? Chắc là chưa. Bởi vì lão đại ca đó nói muốn giới thiệu cho anh ta một người bạn trai cao phú đẹp trai. Đó là lý do tại sao tôi gọi cô ấy đến chơi ở nhà. Đúng vậy. Nhưng tôi mới ở đây một ngày, chưa có tổn thất gì. Vừa xem xong số dư trong thẻ vẫn là 2 xu. Đốc tích sẽ không tử tế thế đâu. Sẽ giới thiệu cho bạn bạn trai vừa đẹp trai vừa giàu. Muốn gặp một người bạn trai đáng tin cậy, bạn có thể thử nắm tay. Nắm tay, đúng vậy. Ở đây chúng ta tạm dừng một chút. Đó là ứng dụng nắm tay này rất phù hợp với bạn muốn đặt hàng hoặc thỉnh thoảng buồn chán, chị gái muốn tìm người trò chuyện. Nắm tay sẽ theo sở thích của bạn, đề xuất thông minh cho bạn. Ở đây có học sinh tốt nghiệp trường danh tiếng, 185 sinh viên thể thao, anh trai trả lương cao hài hước năm. Ngoài ra còn có chức năng hẹn hò cuối tuần. Chỉ cần chọn hoạt động cuối tuần mà bạn quan tâm, sẽ có em trai có độ phù hợp cao gửi lời mời đến bạn. Nếu cảm thấy tốt thì có thể đồng ý. Em họ tôi mỗi ngày nói chuyện đến 2 giờ dưới vẫn không muốn ngủ. Đặt hàng cheat ở góc dưới bên trái. Bạn nhanh chóng đi nhấp vào tải xuống thử xem. Được rồi, tôi sẽ tải xuống xem. Quay lại vấn đề, con chó đó ở đâu? Tôi cần mang nó về để kiểm tra. Lúc đó tôi mới nhớ ra, dường như từ vừa vào nhà đã không nhìn thấy Hắc Thần. Chúng tôi nhanh chóng tìm khắp nhà, nhưng không tìm thấy nó. Có vẻ như lại để cho chúng trốn thoát một lần nữa rồi. Những con chó họ gửi đến đều được huấn luyện. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, nó sẽ tự bỏ chạy, biến mất cùng với tất cả bằng chứng.
Dư Đại Du có vẻ có chút bất đắc dĩ. Nhưng ngay cả khi những con chó đó được huấn luyện, chúng tôi đã nuôi nó một thời gian, nói thế nào cũng sẽ có chút tình cảm với chúng tôi. Tổ chức Dog Tít đó, làm thế nào để đảm bảo sau khi chó hoàn thành nhiệm vụ thành công, chắc chắn sẽ làm theo hướng dẫn để trốn thoát chứ? Vợ tôi đột nhiên mở miệng, vội vàng bổ sung một điểm nghi ngờ. Lão thực nói cho đến nay chúng tôi vẫn chưa điều tra rõ ràng. Chó thuộc sinh vật, đúng là sẽ có khả năng nảy sinh tình cảm với chủ nhân. Điều này ảnh hưởng đến kế hoạch của tổ chức Dog Tít. Nhưng cho đến nay, chúng tôi chưa bao giờ có mặt tại hiện trường, bắt được một con chó nào của tổ chức Dog Tít cả. Có vẻ như họ không chỉ có thể hoàn thành cảm xúc, tất cả các hướng dẫn nhận được. Điều này rất khó hiểu. Nhưng cho dù tất cả những gì anh nói đều là sự thật, chúng tôi chỉ là một người bình thường. Về phần cái tổ chức Dog Tít, có gặp nhiều rắc rối không? Tôi thấy nuôi một con chó được huấn luyện tốt cũng phải tốn rất nhiều chi phí. Anh nói không sai, lúc đầu chúng tôi cũng cảm thấy không thể tin được. Sau đó chúng tôi trong quá trình điều tra, chặn một màn hình riêng tư, là một đoạn được chụp lén ở nhà nạn nhân. Các cuộc trò chuyện liên quan đến các bí mật quan trọng từ góc độ và chiều cao chụp ảnh. Rất có thể nó được cài đặt trong vòng cổ của chó, chụp bằng camera thu nhỏ. Chó đặc vụ. Tôi bị sốc, nhưng không thể giải thích được, có chút phấn khích. Những tình tiết chỉ có thể tiếp xúc trong những bộ phim khoa học viễn tưởng này lại được tôi chứng kiến. Nhưng nếu camera hết pin, có thể dẫn đến nhiệm vụ của họ thất bại sao? Họ làm như vậy không phải rủi ro rất cao sao? Vợ tôi lúc này cũng hóa thân thành thám tử, bắt đầu suy nghĩ. Đó là điều kỳ lạ, bởi vì nạn nhân phản ứng, con chó của họ chưa bao giờ đeo vòng cổ hoặc bất kỳ đồ trang trí nào khác. Có lẽ nào máy ảnh lại tự mọc trên chính con chó? Em gái tôi ở bên cạnh đột nhiên mở miệng. Phát triển trên chó. Dư Đại Du suy nghĩ, đột nhiên như là ngộ ra cái gì. Thì ra là vậy. Nếu như những con chó là sinh vật AI thông minh do tổ chức Dog Tít tạo ra, có thể giải thích rõ ràng làm sao chúng có thể làm theo hướng dẫn. Dư Đại Du tiếp tục nói, nếu thật sự là như vậy, vậy thì Dog Tít, kế hoạch hiện tại có thể vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm, cần một mạng lưới rộng để có được một lượng lớn dữ liệu thử nghiệm. Đó là lý do tại sao có rất nhiều nạn nhân sau lưng chúng xin lẽ còn đang ấp ủ một âm mưu lớn. Tất nhiên, hiện tại tất cả chỉ là phỏng đoán. Tiếp theo, xin ba người vui lòng hợp tác điều tra, cung cấp cho chúng tôi một số manh mối hữu ích, sớm để biết được sự thật.